Kính chào các bạn ngày hôm nay thứ hai ngày 17 tháng 2 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin Hà Nội, ghế bí thư thành ủy là chiếc ghế có gai. Hôm 13 tháng 2 năm 2020, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hoàng Ánh, người tự giới thiệu là quen biết với ông Vương Đình Huệ khi còn du học ở một nước quốc gia thuộc Đông Âu trước đây và có sinh hoạt chung trong một hội hữu nghị. Ông nói: "Tôi có kiểm tra lại sơ lý lịch của anh Huệ thì tôi phát hiện ra rằng mặc dù con đường quan lộ của anh có vẻ rất rực rỡ, nhưng mà anh chưa bao giờ ở một chỗ nào đó lâu hơn được 2 năm. Và báo chí quốc tế bắt đầu đăng tải về vụ việc này. Đây là hình ảnh ông Vương Đình Huệ nhận quyết định bổ nhiệm làm bí thư thành ủy thành phố Hà Nội vào hôm 7 tháng 2 năm 2020. Ông nói thêm: "Tôi cũng có một chút quan tâm đến ông Vương Đình Huệ vì ông Huệ từng học ở Bratislava và tôi trước đây thì học ở Séc. Chúng tôi sinh hoạt chung ở hội gọi là hội hữu nghị của những sinh viên, cựu sinh viên đi tiếp khắc ngày xưa về." Ông nói: "Tôi có một vài dịp gặp vợ anh Huệ ở đó và cũng có nghe nhiều chuyện về anh Huệ. Tôi được biết anh Huệ thực tế là một người học giỏi. Tuy nhiên, đấy cũng là một điều đáng tiếc nữa, vì kinh nghiệm của tôi nhìn thấy nhiều lần là những người học giỏi mà đi vào con đường quan trường thì nhiều khi cũng không được may mắn, thông đồng bến giọt cho lắm. Cho nên tôi cũng nghiêng về ý kiến như là một người nói ở đây, đó là ở đây là một bước đi chuẩn bị để anh hy vọng rằng anh Huệ có thể đi vào được tứ trụ. Trong trường hợp anh Huệ vào được tứ trụ thì có lẽ là một tin tốt, vì đây cũng là một trong những số hiếm hoi những trường hợp một người được đi học hành tử tế, tức là anh làm tiến sĩ ở Đại học Kinh tế ở Bratislava, có thể nắm được một chức vụ quan trọng trong chính quyền tại Việt Nam." Và cái ghế bí thư thành ủy trong trường hợp này có vẻ giống như cái ghế có gai mà chúng ta vẫn thường nhìn thấy trong các tranh biếm họa về những quan lớn, những người nhậm chức. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hoàng Ánh đã bình luận như vậy. Đây là hình ảnh ông Nguyễn Thiện Nhân, bí thư thành ủy thành phố Hồ Chí Minh tích cực dọn rác với một lượng đông đảo phóng viên, nhiếp ảnh cùng lăn xả vào để chụp hình. Và bản thân ông Nguyễn Thiện Nhân cũng đã từng học tại Cộng hòa Dân chủ Đức trước đây. Tuy nhiên, chúng ta cũng biết rằng là như nhìn vào công việc của anh Huệ, chúng ta đã thấy một câu chuyện này cũng chưa có gì chắc chắn. Và nếu trong trường hợp anh Huệ ở lại Hà Nội thì cá nhân tôi cũng chưa nhìn thấy một hy vọng nào cho đổi mới của Hà Nội. Tại vì chúng ta đã biết rằng dân chúng đã từng rất kỳ vọng vào đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, một người cũng là có một lý lịch học hành cũng rất hoành tráng. Nhưng thực tế thì ở cương vị Bộ trưởng, tức là Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, cũng như ở cương vị Bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh hiện nay, đồng chí đều có vẻ chưa có gì nổi bật. Và tình hình bây giờ nếu anh Huệ ở lại lâu dài và tình hình bây giờ nếu như anh Huệ ở lại lâu dài thì sẽ có nhiều vấn đề rắc rối hơn nữa so với ở bên thành phố Hồ Chí Minh của ông Nguyễn Thiện Nhân. Chúng ta cũng biết rằng gần đây nhất vụ Đồng Tâm vẫn là một câu hỏi để ngỏ. Rồi những vấn đề tồn tại lâu dài làm dân bức xúc như đường sắt Cát Linh, Hà Đông cũng là chưa có một giải pháp nào cả. Và liên quan câu chuyện về nhân sự này thì hiện nay tất cả tình hình nhân sự của Đại hội Đảng lần thứ 13 chưa được rõ ràng cho lắm. Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Ngọc Giao đã bình luận như vậy. Đây là hình ảnh ông Đinh La Thăng, tiến sĩ kinh tế, từng là Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, rồi Bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh năm 2016-2017. Mặc dù về phía Đảng thì đã quy hoạch được khoảng 200 nhân sự gọi là cán bộ chiến lược, nhưng giá như các vị đã được quy hoạch mà danh sách được công khai minh bạch cho mọi người biết thì sẽ tốt biết bao.
Bởi lẽ từ góc nhìn của người dân, biết cụ thể nhân sự nào được quy hoạch là chiến lược thì chắc chắn người ta sẽ có những đánh giá để cho về phía Đảng, tức là Đảng Cộng sản Việt Nam, có thể lựa chọn được những người xứng đáng theo những tiêu chí như Tổng Bí thư mong muốn là không có ham muốn về quyền lực, tận tâm với người dân và gương mẫu với đảng viên. Và nếu như việc đó làm được thì lực lượng cán bộ mà Đảng quy hoạch sẽ được sàng lọc, bởi vì người dân sẽ biết là anh nào làm được trong quy hoạch, anh ấy có tham nhũng hay không, tài sản của anh ấy có hay không, người dân sẽ có ý kiến. Bởi vì tham nhũng là con người, nếu như Đảng vẫn cứ làm theo cách xưa là làm nhân sự khép kín thì khó có thể giải quyết một cách rốt ráo câu chuyện chống tham nhũng. Cũng như nâng cao được năng lực của đội ngũ cán bộ lãnh đạo, Đảng và chính quyền. Ông Hoàng Ngọc Giao đã chia sẻ như vậy. Và vụ việc ở Đồng Tâm liệu là có một đề cập và giải quyết thỏa đáng, và có thể là câu hỏi đặt ra với ban lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và chính quyền ở thành phố Hà Nội trong giai đoạn mới hay không? Đây là hình ảnh cảnh sát cơ động trang bị áo chống đạn trong cuộc tấn công vào làng Hoành Đồng Tâm đã giết chết người đảng viên lão thành cách mạng 84 năm tuổi đời và 58 năm tuổi Đảng một cách hết sức dã man bằng 4 viên đạn. Tiến sĩ khoa học Nguyễn Quang A, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phản biện Chính sách Độc lập, viết tắt là IDS, đã tự giải thể và đưa ra bình luận tiếp tục như sau. Tôi nghĩ có nhiều cách thức lắm, nhưng mà việc nổi cộm nhất ở trong phạm vi Hà Nội đấy là việc Đồng Tâm. Không biết là ông bí thư mới của Thành ủy Hà Nội có giải quyết được hay không. Và tất nhiên là những việc khác mà rất nổi cộm. Tôi nói ví dụ như chuyện đường sắt trên cao Cát Linh, Hà Đông ở Hà Nội. Liệu ông ấy có giải quyết được không? Đấy là những vấn đề nhức nhối trong dư luận xã hội. Tôi nghĩ là nhiệm kỳ của ông chỉ có 1 năm nữa, thực sự là rất ngắn, thay thế ông Hoàng Trung Hải, và rất có nhiều khả năng đây cũng chỉ là một bước đệm, để cho nó đủ tiêu chuẩn là đã kinh nghiệm qua những bước này, bước kia, để có thể ông bước sang một vị trí mới, có thể là cao hơn. Và nhà hoạt động Hoàng Dũng cũng đưa ra bình luận rằng, bằng cách kể câu chuyện, hồi tháng 9 năm 2011, anh Huệ mới lên làm Bộ trưởng Bộ Tài chính, đã có những chấn chỉnh cho hệ thống xăng dầu, làm hàng triệu người dân lúc bấy giờ cảm thấy dễ chịu hơn. Đây là hình ảnh ông Vương Đình Huệ trả lời chất vấn đại biểu Quốc hội với cương vị Bộ trưởng Bộ Tài chính. Phải khẳng định với bà con rằng vào những năm ấy 2010, 2011, còn đầy người chưa nhận ra một bộ mặt thật của những người cộng sản. Khi ấy, hàng triệu người dân bị truyền thông một chiều của nhà nước che phủ đã phát cuồng với Nguyễn Bá Thanh, Đinh La Thăng, rồi Vương Đình Huệ, thậm chí cả Thủ tướng, vì những phát ngôn mị dân của họ khi đó. Năm ấy, trong cuộc họp, anh Huệ đã dọa như sau. Nếu doanh nghiệp nào thấy lỗ quá không làm được thì rút lui, kể cả Petrolimex. Nếu không làm được thì chúng tôi sẵn sàng cho giải tán để lập tổng công ty khác. Với tư cách là Bộ trưởng Bộ Tài chính, tôi xin tuyên bố sẽ không cho phép doanh nghiệp nào bỏ việc lưu thông xăng dầu, khó khăn nào cũng có thể giải quyết. Không phải vì 11 doanh nghiệp đầu mối nhập khẩu xăng dầu, mà vì cả hệ thống kinh tế với hơn 80 triệu người tiêu dùng xăng dầu trên lãnh thổ này. Sau lời phát biểu đó, biết bao người tin rằng giá xăng dầu sẽ không còn là gánh nặng của người lao động nữa. Nhưng thực chất là cũng sau phát biểu này thì giá xăng dầu cứ tiếp tục tăng lên vùn vụt cho đến hôm nay vẫn chưa có điểm dừng. Đảng Cộng sản cũng như một cỗ máy đã quá cũ, rệu rã. Ông Vương Đình Huệ có thể là một chi tiết máy hiện đại. Liệu có hy vọng là nó sẽ kéo cả cỗ máy đó lao về phía trước hay không? Đây là một câu hỏi được đặt ra. Hoặc là nó sẽ phải thích nghi, hoặc là sẽ bị cỗ máy của Đảng đánh bật ra vì không phù hợp như tấm gương của Nguyễn Bá Thanh hay Đinh La Thăng đó mà thôi. Và trong trường hợp chưa kịp vào tứ trụ và ở lại Hà Nội hết một nhiệm kỳ, thì liệu ông Vương Đình Huệ sẽ có thể giải quyết những bức xúc ngay trước mắt ở thủ đô Hà Nội như thế nào? Đây là hình ảnh đường sắt đô thị Cát Linh, Hà Đông uốn lượn mấp mô như một biểu tượng kém cỏi của việc quản lý đất nước và có dấu hiệu của tham nhũng giữa thủ đô ở Hà Nội. Làm sao cải thiện được tình trạng
tắc nghẽn giao thông, ô nhiễm không khí, sông hồ, thiếu khoảng không xanh, quy hoạch hổ lốn tại Hà Nội. Tiếp theo, với chính sách điều động và luân chuyển nhân sự cấp cao như hiện nay của Việt Nam, các lãnh đạo nguồn trong diện được quy hoạch thường ít có thời gian để gắn bó với cơ sở và chuyên tâm làm những việc cụ thể, ích nước, lợi dân. Bởi họ còn bận đấu đá để tiếp tục leo cao hơn nữa. Vì thế, vấn đề của đất nước có lẽ nằm ở lỗi hệ thống nhiều hơn khi người dân chưa được quyền tự do lựa chọn những người thực sự tài giỏi ra lãnh đạo cho mình. Ở trong một mô hình không giống ai và lạc hậu như vậy, bên cạnh tham nhũng, sai phạm là tất yếu, nhân tài sẽ rất khó xuất hiện, hoặc nếu có thì cũng chẳng làm được gì, chưa kể nguy cơ bị cho vào lò đốt nếu muốn làm khác đi. Rất cảm ơn các bạn vừa theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Thời báo.de ngày hôm nay thứ Hai ngày 17 tháng 2 năm 2020. Các bạn hãy để lại những bình luận và chia sẻ video này cho nhiều người biết và bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật đến các bạn những bản tin mới nhất, nhanh nhất và trung thực nhất. Từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức, Trung Khoa. Chào các bạn.